Sau đây là bài Thu Không Tràn của tác giả Chính Hùng, qua giọng ngâm của Thanh Hương. Xin mời các thư hữu cùng anh chị em thưởng thức. Thu về gió quân lá bay, vàng trong ánh nắng mê say tuyệt vời. Lá vàng rơi rụng khắp má nơi, ngồi bên phiến đá chơi vơi chạnh lòng. Hôm nào thiếp ở bên chàng, đôi ta say đắm tay chàng kề thẹn bao thôi, nhưng chàng bảo thiếp ý ôi làm gì. Thiếp bảo người ta xem kỳ, chàng không dừng lại cứ lì quá đi, rồi chàng còn hôn lên môi. Ôi bao nồng ấm khi tôi bên chàng, tim yêu vang đập rộn ràng, hồn như bay bồng thiên đàng thoáng qua. Thu này phiến đá mình ta vàng trong ánh mắt thiệt tha nhớ người, yêu luôn ánh mắt nụ cười, nhớ từng câu nói những lời gió trăng, khiến lòng thiếp chàng lại lắng nhắng cố nào. Ngoài kia phường thắm hồng đào, thu huyền ngân thảo yến oanh,